15.936 ca COVID-19, thêm 38 ca nhiễm siêu biến thể Omicron. Ngày 19 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 15.936 ca COVID-19 tại 61 tỉnh thành. Trong ngày, 38 ca nhiễm siêu biến thể Omicron mới được xác nhận, trong đó 3 ca cộng đồng đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh. Tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 1 đến 16 giờ ngày 19 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.959 ca nhiễm mới. Trong đó 23 ca nhập cảnh và 15.936 ca ghi nhận trong nước, giảm 827 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh. Thành phố có 10.460 ca trong cộng đồng, Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.909 ca mắc mới, tiếp đó là Đà Nẵng 892, Khánh Hòa 652, Thanh Hóa 628, Trà Vinh 603, Hưng Yên 568, Bến Tre 561, Bình Phước 535, Quảng Ngãi 490, Bình Định 412, Cà Mau 379, Hải Dương 349, Vĩnh Phúc 338, Quảng Nam 336, Bắc Giang 302, Quảng Ninh 297, Bắc Ninh 288, Thừa Thiên Huế 277, Nam Định 274, Thành phố Hồ Chí Minh 263, Vĩnh Long 251, Hòa Bình 251, Nghệ An 251, Tây Ninh 247, Lâm Đồng 245, Thái Nguyên 196, Thái Bình 187, Phú Thọ 180, Bạc Liêu 177, Bà Rịa, Vũng Tàu 170, Phú Yên 164, Gia Lai 151, Bình Thuận 150, Lạng Sơn 131, Đắk Nông 127, Ninh Bình 126, Quảng Bình 118, Yên Bái 110, Hà Giang 109, Lào Cai 106, Hà Nam 99, Sơn La 99, Hậu Giang 97, Tuyên Quang 89, Đồng Nai 77, Đồng Tháp 75, Cần Thơ 71, Bình Dương 64, Quảng Trị 58, Hà Tĩnh 49, Long An 49, Lai Châu 44, Cao Bằng 43, An Giang 41, Kiên Giang 35, Điện Biên 35, Sóc Trăng 34, Ninh Thuận 30, Tiền Giang 30, Bắc Kạn 14, Đắk Lắk 3. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 16.243 ca ngày. Trong ngày, Việt Nam cũng ghi nhận thêm 38 ca nhiễm siêu biến thể Omicron. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Hà Nội 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 68, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1, Quảng Ninh 2. Kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.078.087 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 21.056 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.071.658 ca, trong đó có 1.786.371 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 511.950, Bình Dương 292.950, Đồng Nai 99.465, Hà Nội 97.026, Tây Ninh 86.314. Về tình hình điều trị, trong ngày có 33.034 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.789.188 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.588 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.971 ca, thở oxy dòng cao HFNC 769 ca, thở máy không xâm lấn 142 ca, thở máy xâm lấn 686 ca, ECMO 20 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 1 ghi nhận 142 ca tử vong, trong đó tại Đồng Tháp 16, Kiên Giang 12, Vĩnh Long 11, Bến Tre 10 ca trong 2 ngày, Bà Rịa, Vũng Tàu 9 ca trong 2 ngày, Thành phố Hồ Chí Minh 9, Sóc Trăng 8, An Giang 8, Tiền Giang 7, Tây Ninh 6, Cần Thơ 5, Cà Mau 5, Hà Nội 4, Khánh Hòa 4, Long An 4, Bình Phước 3, Lâm Đồng 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Hải Phòng 2, Hòa Bình 2, Huế 2, Bắc Ninh 1, Quảng Nam 1, Bình Định 1, Đắk Lắk 1, Nam Định 1, Lào Cai 1, Nghệ An 1, Ninh Thuận 1, Bình Thuận 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 164 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.114 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Việt Nam xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ về số ca tử vong.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 18 tháng 1 có 1.569.422 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 171.638.597 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.711.478 liều, tiêm mũi 2 là 72.947.487 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 19.979.632 liều.